thương hiệu Nhật Bản, hàng rất ngon anh em. Anh thấy cảm giác hàng thấy được không anh anh? Ngon, hàng ngon á. Ngon hả? Anh làm cái ngành này lâu chưa? 3-4 năm rồi. Anh hàng nhiều máy chưa? Nhiều. Mà anh thấy hiệu Cobaco sao anh? Ba cô thấy xài ngon á. Nghe tiếng kêu là biết rồi các bạn, rất đẹp. Và cái máy này có cái đặc điểm là phía trước là rất rõ ràng, đồng hồ hiển thị, nút cuộn dây, định lửa, đồ chìm máy và chế độ hành mic, chế độ hành que, chế độ 2T 4T rất dễ hành. Xin cảm ơn các bạn.